Phùng Thiệu Phong đã viết một bức thư bảo lãnh tha thiết cầu xin Triệu Lệ Dĩnh làm lành, và Triệu Lệ Dĩnh, người đã tạm nghỉ việc 1 năm, dường như đã rất cảm động. Hai người đã được chụp ảnh nhiều lần trong các chuyến đi chơi gia đình, trở về biệt thự sang trọng của họ vào đêm khuya và thậm chí cùng nhau tham dự các buổi họp phụ huynh của con cái. Hãy nhìn xem, họ từng được chụp ảnh cùng nhau tại một công viên giải trí, rồi sau đó cùng vào một biệt thự vào đêm khuya, thậm chí còn có cả những bài viết quảng cáo mô tả sống động việc hai người vô tình chạm tay nhau tại buổi họp phụ huynh của con trai họ. Trước khi công chúng vốn thích buôn chuyện kịp ăn hết hạt dưa, nhiều người trong giới giải trí đã lên tiếng tuyên bố rằng Phùng Thiệu Phong thậm chí đã viết thư bảo lãnh cầu xin hòa giải. Trong khi đó, có thông tin cho rằng Triệu Lệ Dĩnh đã tạm nghỉ diễn xuất 1 năm, không có bộ phim mới nào được khởi quay. Kết quả là các diễn đàn bàn tán sôi nổi lập tức bùng nổ, vô số cư dân mạng đặt cược liệu bộ phim ly hôn này có phải là câu chuyện có thật về vợ quay lại nhà hỏa táng. Liệu Triệu Lệ Dĩnh có thực sự bị anh ta làm cho mệt mỏi và quay về với anh ta? Trước khi vội vàng đứng về phe nào hay ghép đôi bất kỳ ai, hãy cùng nhau soi xét kỹ xem bộ phim này thực chất được làm từ những gì. Quay ngược lại tháng 4 năm 2021, khi cả hai đồng thời tuyên bố ly hôn, cả hai đều đăng tải cuộc sống còn dài, quá khứ tốt đẹp, tương lai sẽ còn tốt đẹp hơn. Lời chia tay đầy trang trọng này đã gây xôn xao dư luận vào thời điểm đó. Xét cho cùng, một người từng là thần tượng trong các phim cổ trang, người kia là một nữ diễn viên hiếm hoi, rất thành công trong làng giải trí Trung Quốc. Cuộc hôn nhân và sự ra đời của con họ từng được nhiều người ủng hộ. Tuy nhiên, tình yêu trong giới giải trí cuối cùng không thể vượt qua những điều nhỏ nhặt và khác biệt của thực tế. Trong 3 năm kể từ khi ly hôn, họ đã cùng nhau tạo dựng một chiếc ô che chở dường như hoàn chỉnh cho con mình, nhưng mỗi người cũng đã đi theo con đường riêng. Trước tiên, hãy cùng xem xét màn kịch nỗ lực chân thành để giành lại tình cảm do người đàn ông này dàn dựng. Kể từ khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong gần như biến mất khỏi tầm mắt công chúng một thời gian, nhưng trong 6 tháng qua, những tin đồn về anh ta trở nên vô cùng mâu thuẫn. Một mặt, một số cư dân mạng ở Thượng Hải tiết lộ rằng họ đã tận mắt nhìn thấy mẹ của Phùng Thiệu Phong tại một góc mai mối cao cấp nổi tiếng, cầm theo thông tin tìm kiếm một người bạn đời phù hợp cho con trai mình, yêu cầu rõ ràng, tính khí trang trọng và gia thế tốt. Mặt khác, một lượng lớn các tài khoản tiếp thị đồng loạt phát hành thông cáo báo chí, phóng đại việc Phùng Thiệu Phong đột nhiên hối hận, thậm chí còn hạ mình viết bảo lãnh, tất cả chỉ để cầu xin sự tha thứ của Triệu Lệ Dĩnh. Chiêu trò hai mặt này thực sự khó hiểu, nhưng bất cứ ai từng hoạt động trong ngành giải trí Trung Quốc một thời gian đều có thể thấy ý nghĩa ẩn chứa bên trong. Đây không phải là lời thú nhận chân thành của một người con trai lạc lối trở về. Rõ ràng đây là một chiêu trò PR được tính toán kỹ lưỡng, cân bằng giữa lợi ích của gia đình anh ta và nhu cầu của gia đình. Nếu Phùng Thiệu Phong thực sự muốn hòa giải với các kênh liên lạc đã được thiết lập trong ngành giải trí, anh ta có thể liên lạc riêng với cô ấy hoặc thông qua các kênh chính thức giữa các đội ngũ của hai bên. Tại sao lại phải dùng đến ảnh paparazzi và những thông tin rò rỉ ẩn danh để thăm dò dư luận? Những bức ảnh họ đi xe cùng nhau vào đêm khuya và đi du lịch cùng các con không phải là lời mở đầu cho sự hòa giải, mà là sự thể hiện của một diễn viên trưởng thành đang hoàn thành trách nhiệm của một người cha nổi tiếng hợp tác với vợ cũ để tạo ra một môi trường hài hòa cho sự phát triển của các con, đồng thời duy trì hình ảnh của một người tận tâm và chu đáo. Những gì công chúng cho là những tương tác mơ hồ và kéo dài, khi được loại bỏ mọi sự che đậy, chỉ đơn giản là những giai đoạn không thể tránh khỏi và thực tế của việc cùng nuôi dạy con cái sau ly hôn. Hãy cùng hướng sự chú ý đến Triệu Lệ Dĩnh, là một nữ diễn viên hàng đầu sinh năm 1980, xuất thân từ hoàn cảnh khiêm tốn. Sự nghiệp của cô trong những năm gần đây có thể được miêu tả như một câu chuyện về sự trở lại đầy ngoạn mục, từ những bộ phim cổ trang đầu tiên đến việc giành được nhiều giải thưởng cho các tác phẩm như Mệnh Đề Minh Lan và Gió Thổi Nửa Mùa Hè. Cô đã tự tạo dựng con đường riêng cho mình trong thế giới giải trí đầy cạnh tranh khốc liệt của Trung Quốc bằng sự kiên trì bền bỉ. Tuy nhiên, đúng lúc sự nghiệp đang ở đỉnh cao, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ tạm dừng mọi hoạt động. Sau khi kết thúc bộ phim Gió Thổi Nửa Mùa Hè, cô không lập tức bắt tay vào các dự án mới như thường lệ, mà thay vào đó bước vào kỳ nghỉ việc kéo dài 1 năm. Trong khi đó, nhiều tin đồn về cô lan truyền dữ dội. Tin đồn gây phẫn nộ nhất là việc cô mang thai con thứ hai, thậm chí còn nêu rõ ngày dự sinh và bệnh viện. Đối mặt với những tin đồn vô căn cứ như vậy, công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh không còn cách nào khác ngoài việc trực tiếp đưa ra tuyên bố chính thức bác bỏ tin đồn, khẳng định rằng đó hoàn toàn là những lời bịa đặt ác ý và họ có quyền khởi kiện. Về những bức ảnh chụp chung không có căn cứ, nhân viên của cô cũng bất lực làm rõ rằng sự tương tác giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong hoàn toàn là vì con của họ. Cái gọi là chạm tay chỉ là để an ủi con trai đang sợ hãi của họ, và hoàn toàn không có chuyện nối lại mối quan hệ trong quá khứ như người ngoài đồn đoán. Thực tế,
Việc Triệu Lệ Dĩnh tạm nghỉ không phải là chờ đợi sự hòa giải hay không có vai diễn nào, mà đó là một kỳ nghỉ dài mà cô tự nguyện dành cho bản thân sau nhiều năm làm việc không ngừng nghỉ. Người hâm mộ quen thuộc với cô đều biết rằng cô đã nhiều lần bày tỏ sự mệt mỏi trong các cuộc phỏng vấn. Cô thẳng thắn nói rằng cô không thích mọi người quá đề cao sự chăm chỉ của mình, cô chỉ đơn giản là đang làm những gì cô tin là mình nên làm. Khi một người đã đạt được tự do tài chính và có tầm ảnh hưởng đáng kể, việc chậm lại để trân trọng cuộc sống, dành thời gian cho gia đình và nhìn nhận lại bản thân là lựa chọn tự nhiên nhất. Đây không phải là sự tạm dừng sự nghiệp mà là một sự thay đổi chủ động trong các ưu tiên cuộc sống của cô. Thế giới bên ngoài thường sử dụng những câu chuyện gia trưởng truyền thống để phân tích quá trình sống của những người phụ nữ độc lập. Trong một số định kiến, một khi người phụ nữ ngừng làm việc hoặc không còn liên lạc với chồng cũ, đó chắc chắn là do cô ấy đã trải qua những tổn thương về mặt cảm xúc hoặc bị đàn ông thao túng. Do đó, họ gán cho việc Triệu Lệ Dĩnh làm tròn bổn phận người mẹ là mềm lòng và phóng đại sự hợp tác của Phùng Thiệu Phong trong việc chăm sóc con cái là theo đuổi vợ. Tuy nhiên, lập luận này bỏ qua điểm quan trọng nhất, sự tự tin của Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy đã vượt qua giai đoạn cần dựa dẫm vào bất cứ ai để chứng minh giá trị bản thân từ lâu. Năm ngoái, một bảng xếp hạng uy tín cho thấy Triệu Lệ Dĩnh luôn nằm trong số những nữ diễn viên hàng đầu Trung Quốc nhờ giá trị thương mại đáng kinh ngạc và tầm ảnh hưởng của các tác phẩm. Mức lương mỗi tập và quyền lựa chọn dự án của cô ấy là vô song trong ngành. Làm sao một người phụ nữ quyền lực như nữ hoàng với nhiều bộ phim truyền hình ăn khách và sự chuyển mình sự nghiệp cực kỳ thành công lại có thể quay trở lại lối sống cũ chỉ vì một vài sự đảm bảo đáng ngờ. Những khoảnh khắc được gọi là hòa giải đó chẳng qua chỉ là những người ngoài cuộc thêm thắt vào kịch tính của riêng họ. Thế giới người lớn đầy rẫy những mối quan hệ phức tạp nhưng cũng có nhiều ranh giới rõ ràng về phép tắc ứng xử. Việc hạ thấp những nỗ lực hòa nhã của chồng cũ xuống thành diễn kịch vì con cái và coi sự quan tâm thỉnh thoảng của anh ta như một sản phẩm phụ thuận tiện của việc di chuyển hiệu quả là chiến thuật cơ bản của một nữ diễn viên hàng đầu như Triệu Lệ Dĩnh khi xử lý các mối quan hệ ly hôn. Việc nắm tay nhau tại buổi họp phụ huynh của con trai là vì đứa trẻ cần sự an ủi từ cả hai bố mẹ. Việc cùng nhau đưa con đi du lịch là để tạo nên những kỷ niệm tuổi thơ trọn vẹn cho đứa trẻ. Tất cả những điều này đều xoay quanh đứa trẻ ngây thơ, không hề có bất kỳ sự pha trộn cảm xúc cá nhân nào. Điều thú vị hơn nữa là phản ứng của ngành công nghiệp điện ảnh đối với điều này. Một nhà sản xuất nổi tiếng đã tiết lộ tại một buổi gặp mặt riêng rằng các nhà đầu tư hiện đang chào mời Triệu Lệ Dĩnh rất nhiều kịch bản, nhưng đội ngũ của cô ấy có tiêu chí lựa chọn cực kỳ khắt khe. Họ không chỉ xem xét chất lượng kịch bản mà còn cả lịch quay phim có phù hợp với thời gian cá nhân của cô ấy hay không. Điều này gián tiếp xác nhận rằng việc tạm nghỉ hoàn toàn là lựa chọn của riêng cô ấy, chứ không phải là điều cô ấy bị ép buộc phải chấp nhận. Cô ấy là người làm chủ thời gian của mình, chứ không phải là người phụ thuộc vào bất kỳ ai khác. Nhìn lại hành trình của Triệu Lệ Dĩnh từ xuất thân khiêm tốn ở Hành Điền đến vị trí hiện tại là một nữ diễn viên hàng đầu, những phẩm chất nổi bật nhất của cô là tinh thần kiên cường và sự minh bạch tuyệt đối. Cô đã phải đối mặt với nhiều tranh cãi khi lựa chọn kết hôn và sau đó đã dứt khoát chấm dứt cuộc hôn nhân, từng bước đi đều với quyết tâm không lay chuyển. Giờ đây, cô tiếp tục bước đi trên con đường riêng của mình với cùng một sự quyết tâm vững chắc. Cách đây không lâu, các phương tiện truyền thông lá cải đã chụp được hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai đi nghỉ mát ở nước ngoài, ăn mặc giản dị và nở nụ cười thư thái hiếm thấy. Cùng lúc đó, Phùng Thiệu Phong cũng được chụp ảnh tham dự một bữa tiệc cốc tai cao cấp đi cùng một người phụ nữ xinh đẹp, trò chuyện và cười đùa vui vẻ. Hai bức ảnh đời thường tưởng chừng không liên quan này thực chất lại tiết lộ sự thật, cả hai đều đang trên con đường riêng của mình, thỉnh thoảng giao nhau vì con cái nhưng nhanh chóng lại đi theo những con đường riêng biệt. Do đó, khi chúng ta thấy những tiêu đề giật gân như Phùng Thiệu Phong viết cam kết hay Triệu Lệ Dĩnh mệt mỏi nhưng giành lại được, chúng ta chỉ cần cười cho qua. Đây không phải là một câu chuyện bi lụy về việc liệu một người đàn ông có thể giành lại vợ cũ hay không, mà là một lời tuyên bố tỉnh táo từ một người phụ nữ mạnh mẽ và độc lập, người sau khi trải qua nhiều thăng trầm đã quyết định cách sống nửa sau cuộc đời mình.